Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ cái món chả chai chiên vừa ngon nè, có độ dai, giòn và thơm phức luôn. Một món chả chai mà các bạn ăn ngon giống như là chả cá vậy đó. Nó không có bị bở nè ha, mà mình chiên lên nó vàng và nó giòn nữa. Bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện nha. Để làm chả thì mình dùng ở đây là sườn non chai, thì mình có khoảng 5 miếng vậy nè. Các bạn ngâm nước khoảng vài tiếng cho cái phần sườn này nó mềm, để mình xé nó ra nó sẽ dễ hơn. Còn có thời gian nhiều thì cứ ngâm qua một đêm luôn, cái phần sườn này nó sẽ nở nhiều. Mình xé ra nhỏ nhỏ để một chút nữa mình xay cho nó dễ, hoặc là nếu mà các bạn không xé thì mình cắt cũng được nữa ha, cắt nhỏ nhỏ cho nó gọn gọn để xay cho nó nhanh á. Phần sườn mình đã làm xong thì mình để qua một bên nha. Chuẩn bị tiếp ở đây là 50g đậu xanh mình hấp chín. Đậu xanh này thì các bạn có thể luộc chín hoặc là mình hấp chín, và nhớ ngâm nước trước. 50g bột năng là khoảng 4 muỗng canh. 50g bột mì đa dụng cũng khoảng 4 muỗng canh luôn nha. Củ sắn một gốc tư mình sắc hạt lựu sẵn. Rồi sẽ cho cái phần sườn chai vô trong cối để mình xay nha. Thì mình xay ra nó nhuyễn thì nó có cái độ kết dính hơn, còn các bạn làm vậy nó to thì cái chả của mình nó không có mịn. Mình xay sơ qua chút xíu rất là nhanh. Phần sườn chai mình xay xong thì cho hết vô trong cái thau lớn để mình trộn luôn nha. Rồi tiếp tục các bạn sẽ cho vào đây hành tím, mình cũng xay 2 cái củ nhỏ nhỏ vậy đó, cho hết vô để chút nữa mình trộn nó sẽ thơm hơn. Củ sắn mình cũng xay sơ lại nè, mình thấy sắc hạt lựu nó cũng hơi to, xay sơ cho nó mịn hơn chút. Đậu xanh cũng cho vô luôn. Rồi đây là ngò gai, mình sẽ cho hết vô, cắt nhỏ nhỏ ra. Nếu mà các bạn ăn hành lá thì sắc thêm hành lá bỏ vô, còn không ăn thì mình cho ngò gai ha, cho nó thơm. Gia vị thì mình có muối, bột ngọt, đường, tiêu và hạt nêm chai. Tất cả thì mình cho muỗng cà phê, đường mình cho 2 muỗng cà phê. Bột cũng cho vô luôn ha. Bột năng và bột mì đa dụng để tạo cái độ dai và độ kết dính cho chả. Khi mà mình chiên lên chả của mình nó sẽ giòn ngon. Trộn tất cả lại cho nó đều, mình dùng tay mình bóp cho nó chặt lại nha. Thì cái phần này nó sẽ ra nước, nó tụ lại cùng với bột, tạo cái độ kết dính hơn cho chả. Và mình nhồi chút xíu để chả của mình nó dai tự nhiên nha. Mình đã cho cái lượng bột vào trong cái phần này thì mình thấy nó cũng đã dai rồi, nhưng mà mình nhồi thêm để tạo thêm cái độ dai ngon. Lúc này thì nó rất là thơm luôn á. Mình sẽ đập vài lần để tạo kết dính. Để hấp chả thì mình thoa lên đây một ít dầu ăn, mình dùng cái miếng giấy nến. Rồi cho hết toàn bộ cái phần này qua bên đây. Các bạn có thể làm ở trong cái khuôn cũng được, mà mình thấy không có cần khuôn, làm vậy thì nó sẽ nhanh chín hơn nè. Cứ dàn cho nó mỏng ra. Ở bên cái mép thì các bạn túm cho nó tròn tròn lại để ra cái miếng chả nó đẹp. Rồi thoa lên trên mặt một ít dầu ăn nữa ha, cho nó bóng á. Vậy là xong mình sẽ đem cái chả này đi hấp. Mình sẽ hấp cái phần này thì bắt nước sôi lên, các bạn hấp khoảng 15 phút với lửa vừa là nó chín. Sau 15 phút là mình thấy chả nó chín nè, tại vì mình làm mỏng nó trong rồi nè ha. Đơn giản, cũng không có cầu kỳ gì hết. Vẫn còn nóng mình sẽ lấy nó ra luôn, có thể chiên hoặc là mình ăn ngay vậy cũng được. Chả dai và thơm phức luôn, nhìn hấp dẫn ha. Bọc cái dao rồi cái mình cắt ra cho cái miếng chả của mình nó láng hơn. Thì các bạn ăn nếu mà mình không chiên mình ăn không vậy thì cứ để nguội nha, rồi cái mình ăn là nó ngon Còn nếu chiên thì nó thơm hơn. Cắt ra một phần là mình chiên, còn một phần là mình để nguyên, chấm với muối tiêu chanh ăn. Rất là dai luôn có cái độ nặng tay nè. Hấp dẫn quá nè ha. Các bạn thấy miếng chả rất là ngon luôn. Sẽ cho vô dầu nóng để chiên.
Chiên lên á thì nó thơm và nó giòn nữa. Các bạn chiên á cho nó vàng từ từ, lửa nhỏ nhỏ thôi nha. Và cái mình trở bề nó, đừng có chiên lửa áp quá. Chiên vậy á thì nó mới giòn. Hấp dẫn quá rồi nè. Hai cái mặt chả nó vàng và nhìn thấy rất là ngon luôn, giống y hệt như là cái chả cá hay là chả tôm vậy đó. Nhìn không có biết là chả chay đâu. Còn cái phần này á, thì mình sẽ cắt ra, một nửa là mình xắt sợi để ăn nguyên vậy. Còn một phần á, thì mình xắt vuông vuông để mình chiên ra miếng. Chiên vậy á, thì những cái cạnh nó sẽ giòn. Vớt lên xong thì để cho nó ráo dầu. Vậy là đã có cái món chả chay ngon rồi nè. Giòn rụm luôn á các bạn. Mình ăn cùng á là muối tiêu chanh chấm với cái phần chả hấp. Còn chả chiên thì các bạn có thể ăn không, hoặc là mình chấm thêm với tương ớt, tương cà. Tùy ý à. Gia vị mình nêm vào trong này rất là vừa miệng. Khi chiên lên thì nó giòn và nó thơm. Nhìn ngon ha. Rất là thơm các bạn, vừa miệng lắm. Chiên lên nó ngon hơn so với cái chả hấp á. Chả hấp á thì mình ăn nó có độ dai nhưng mà nó không có được thơm bằng. Nếu mà mình sợ ngán dầu thì mình cứ ăn chả hấp cũng vẫn ngon. Còn không có sợ ngán dầu thì các bạn chiên lên nha. Chiên thì mình ăn thơm phức à. Ăn cơm hoặc là mình ăn thêm bún, rau cải, dưa leo, rồi cái mình làm thêm nước mắm chay chan lên rất là ngon luôn á. Một món chay ngon mà mình thấy ăn không có thua gì đồ mặn luôn. Bây giờ thì mình chúc các bạn ngon miệng với món chay này nha. Đừng quên đăng ký kênh ủng hộ Alo Trà Vinh và để nhận các video mỗi ngày xem kênh miễn phí ủng hộ kênh mình. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.